Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ nhận cho các bạn móc một cái mặt cắt bé cá voi rất là dễ thương, và chúng ta có thể là treo trang trí nè, làm móc khóa hoặc là làm quà tặng, hết sức là ý nghĩa luôn ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Với cái mặt cắt bé cá voi này thì các bạn sử dụng sợi hoặc là len đều được nha. Đây mình sẽ sử dụng sợi dệt màu trắng với lại màu xanh. Kim móc mình sẽ móc kim 2.5mm ha. Móc khóa thì các bạn chuẩn bị thêm một cái dây khóa như thế này. Chuẩn bị thêm cho mình mắt dán 6 ly, một ít len màu đen để mình tạo hình ha. Và keo nến, cái cắt len cũng như là kim khâu len nha. Những cái nguyên liệu này thì mình có cung cấp đầy đủ hết á. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ mình thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn ở cái len màu xanh nha. Các bạn sẽ đưa kim móc vào, kéo len qua, móc lên cho mình 2 mũi móc xích, móc vào vòng tròn này 12 mũi móc kép, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 và 12. Các bạn sẽ kéo vòng tròn này cho nó khít lại và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Các bạn lại kéo khít một lần nữa ha. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ hai, móc lên 2 mũi móc xích. Ở 8 chân móc đầu tiên các bạn sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc kép nha. Chân đầu tiên 2 mũi móc kép nè. Chân thứ hai cũng 2 mũi móc kép luôn. Chân thứ ba, chân thứ tư, chân móc thứ 5, chân móc thứ 6, chân móc thứ 7, chân móc thứ 8. Rồi, ở cái chân thứ 9 này các bạn sẽ móc lên, móc cho mình một mũi móc kép thôi ha. Sau đó là móc lên 10 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc thứ 9 đó. Các bạn sẽ móc một mũi móc đơn nha. Chân móc kế bên một mũi nửa kép. Chân móc kế tiếp một mũi móc kép. Chân móc bên cạnh này một mũi nửa kép. Chân kế tiếp một mũi móc đơn. Chân tiếp theo một mũi dời. Tại cái chân móc mũi dời này các bạn sẽ móc lên cho mình 6 mũi móc xích. 2 3 4 5 6. Đâm kim vào chân móc xích thứ 5, móc một mũi móc đơn. Chân kế bên một mũi nửa kép. Chân tiếp theo một mũi móc kép. Chân bên cạnh này một mũi nửa kép. Chân cuối đây nè, một mũi móc đơn ha. Và các bạn sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc mũi trượt ở cái hàng trước nè các bạn, hàng trước đó. Rồi ở đây là chúng ta đã có cái đuôi rồi ha. Rồi chân móc kế bên này các bạn sẽ móc một mũi, 2 mũi móc đơn cùng một chân nha. Chân tiếp theo nè, một mũi nửa kép và một mũi móc kép trong cùng chân móc. Chân bên cạnh này nè là một mũi nửa kép ha. Và cái chân móc mũi móc kép nè các bạn, chúng ta sẽ móc lên trên thân móc mũi móc kép này nè
2 mũi nửa kép cùng một chân nha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc 1 mũi nửa kép vào cái chân móc ở cái chân này nè các bạn. Chân này nè. 1 mũi nửa kép. Chân móc thứ 9 á. Chân móc thứ 9 ở cái hàng 12 mũi móc kép á. Rồi, bây giờ các bạn sẽ móc cho mình 1 mũi móc đơn nè. Và 1 mũi dời ở trong cùng chân móc luôn ha. Và bây giờ chúng ta sẽ cắt kéo nó lên. Rồi giờ mình sẽ đưa cái cọng này xuống nha. Các bạn sẽ lấy cái sợi màu trắng ra. Ở chỗ cái phần đuôi này nè các bạn, có một cái chân mà mình có 1 mũi nửa kép và 1 mũi móc kép trong cùng chân móc đó. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc mũi móc kép ha. Sau đó là kéo cái sợi màu trắng qua. Rồi, các bạn sẽ đâm kim vào 2 cái chân móc tiếp theo này nè. Chúng ta sẽ móc mỗi chân là 1 mũi dời. 1 2. Vậy chúng ta sẽ có 2 mũi dời rồi ha. 2 chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc mỗi chân là 1 mũi móc đơn. Chân móc bên cạnh này các bạn sẽ móc là 2 mũi móc đơn cùng một chân. Rồi bây giờ còn 3 chân móc nè các bạn. 1 2 3. Cái chân này nè, các bạn sẽ móc cho mình 1 mũi nửa kép nha. Rồi chân kế bên này nè là 2 mũi nửa kép cùng một chân. Và chân mũi cuối cùng này nè là 1 mũi móc kép. Các bạn sẽ kéo len qua 2 vòng như thế này. Rồi các bạn sẽ nẹp cái sợi màu xanh. Rồi kéo cái sợi màu xanh qua. Các bạn sẽ móc cho mình thêm 1 mũi móc kép nữa vào đây nha. Sau đó chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên. Móc lên 3 mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ trượt mũi vào trong cùng chân móc đó luôn. Sau đó là chúng ta sẽ cắt sợi. Cắt luôn sợi màu trắng. Nè, rút cái này lại. Sau đó là luồn ở phía dưới, kéo cái sợi này xuống. Cái này là cái miệng ha. Rồi ở đây các bạn sẽ cắt sợi hết đi. Len đó thì các bạn sẽ giấu nó kỹ một xíu nha. Còn sợi thì các bạn sẽ cắt cho mình như thế này. Cắt cho nó còn một xíu nha. Rồi lấy cái hộp quẹt á, các bạn sẽ hơ. Rồi hơ cho nó nằm xuống hết luôn nè. Là nó sẽ không có bị tưa ra mà nó dính chặt vô luôn á các bạn. Mình sẽ không cần giấu nhiều nha. Rồi ở đây thì tương tự. Này phòng gió các bạn. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ lấy cái đây. Ở chỗ màu xanh với màu trắng này nè, các bạn sẽ đâm kim. Lấy một chút len màu đen á. Các bạn sẽ tạo ở chỗ này ha. Rồi chúng ta sẽ đưa qua đây. Chỗ màu xanh với màu trắng đó nha các bạn. Chỗ giao nhau này nè. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cột cái này lại. Rồi các bạn sẽ cắt. Một lát nữa các bạn sẽ chấm một ít keo ở chỗ ở mặt sau này ha. Rồi giờ chúng ta sẽ lấy cái mắt 6 ly ha. Các bạn sẽ dán ở phía trên cái cọng len màu đen này nha. Phía trên như thế này nè. Nè, đây mình dán như thế này ha. Dán xong rồi thì các bạn sẽ để cái khoen này qua. Và chúng ta sẽ che trang trí thôi ha.
Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi cái video này và thực hiện cái mẫu móc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.